Khi robot hình người Unity R1 xuất hiện tại sự kiện Techcombank, điều thu hút khách mời không chỉ là khả năng đi bằng hai chân, mà còn là cách robot biến công nghệ thành một phần của trải nghiệm sự kiện. Tại khu vực đón khách, R1 có thể vẫy tay, cúi chào, phát lời chào theo nội dung đã thiết lập và tạo dáng để khách chụp ảnh. Chỉ riêng khoảnh khắc một robot hình người đứng cạnh khu vực check-in cũng đủ khiến nhiều khách mời dừng lại quan sát, quay video và chia sẻ lên mạng xã hội. Trên sân khấu, R1 có thể bước ra theo đúng thời điểm, thực hiện các động tác tay, xoay người, nhảy theo bài đã lập trình và tương tác với người dẫn chương trình. Robot cũng có thể tham gia tiết mục mở màn, nghi thức ra mắt sản phẩm hoặc xuất hiện cùng đội ngũ nhân viên để truyền tải hình ảnh ngân hàng hiện đại, sáng tạo và đang đẩy mạnh chuyển đổi số. Trong thời gian nghỉ, R1 tiếp tục đóng vai trò hoạt náo viên, giao lưu và tạo điểm nhấn tại khu trải nghiệm. Tuy nhiên, robot không tự hiểu toàn bộ chương trình hay tự tư vấn sản phẩm tài chính. Mọi câu nói, động tác và thời điểm xuất hiện đều cần được xây dựng kịch bản, lập trình, chạy thử và có kỹ thuật viên giám sát. Robot cũng không nên tiếp nhận dữ liệu khách hàng hoặc thực hiện nghiệp vụ ngân hàng khi chưa được tích hợp và bảo mật đúng quy định. Giá trị lớn nhất của Unity R1 tại sự kiện Techcombank là thu hút sự chú ý, tăng tương tác và tạo ra nội dung truyền thông tự nhiên. Để chương trình vận hành an toàn, 769 Robotics sẽ khảo sát sân khấu, xây dựng kịch bản, cấu hình động tác, tổng duyệt và giám sát xuyên suốt. Nếu cần thuê Unity R1 cho sự kiện ngân hàng hoặc doanh nghiệp, hãy liên hệ kỹ sư Vương Minh Khánh qua số 0966 383 701.